Chúng ta sẽ cùng bắt đầu xem lại một chút trận giữa OMG với cả Weibo Gaming để xem là Weibo ngày hôm nay thì họ thắng 2-0 như thế nào, thắng 2-0 áp đảo ra sao. Và chiến thuật họ dùng sẽ là chiến thuật như thế nào, vì hôm trước họ đánh một trận với cả bên phía của Thunder Talk á, thì hôm đấy họ đánh chiến thuật farm kéo lết với con Kennen đường trên của The Sai và mấy con xạ thủ Hyper Carry của Hoan Phương đường dưới. Và ngày hôm nay thì chưa biết là họ dùng chiến thuật như thế nào. Trận đánh với cả Victory Fire thì họ để The Sai để lẻ. Đấy là một trận mà họ dồn toàn lực cho The Sai để lẻ. Và nó giống như kiểu là Suning 2.0. Nhưng mà hôm trước thì không phải, hôm trước thì bắt The Sai đánh Kennen nhiều. Và cũng có được một trận thắng trước Thunder Talk nhưng mà cũng thắng tỷ số 2-1. Hôm nay xem ban pick anh em nhá. Top lane, how do these teams play around it? Ban pick thì tôi sẽ tua nhanh một chút để xem là ban pick như thế nào. Bên này ban Kalista với cả Retaclass và ban con Na của The Sai này. Bên này ban Jerry Samira, ban Samira rất khó hiểu nhá. À không phải con Hoài. Đây là tướng thủ của ông Abel. Con Samira là tướng thủ Abel anh em nhé, ban đúng nhá. Ban này là ban nhắm tới người chơi nhá. Nhà Lucian Nami. Nhưng bên kia lấy Virgo trước, đây là một câu đối chuyện, đây là con bài mà AK đánh thực ra cũng nhiều với cả cướp bài của Sọp. Thì lấy luôn Talia với Poppy mạnh. Cặp này được ok anh em nhé. Con Poppy thì pick đi rừng ok, còn con Talia là một lựa chọn đi mid hiện tại là số 1 rồi. Tôi nghĩ con Talia hiện tại là tier 1 đấy. Nó không đứng giữa bây giờ có thể ngang tier với Corki cùng với con Azir. Bên này thì lấy cái gì đấy? Abel khi mất Samira thì không lấy Lucian Nami mà lấy Afe Virgo cùng với Azir hoặc Corki ở đây cũng được này. Grim hoàn toàn có thể đánh một Hyper Carry ở đây. Sau đó Sanji đánh tanh, bởi vì Sanji mùa này đánh tanh cũng nhiều. Corki ở đây cũng được, Corki hoặc Azir anh em ạ. Victor đi đường cũng ok luôn. Victor là con đánh lết cùng với con Afe cũng ok, nó là con kiểm soát giao tranh rất là tốt. Bên này lấy Sivir thủ hòa cánh dưới đánh cánh trên cho The Sai à? Sivir với Afe thực ra là hai con tướng đi đường thì cũng mức độ trung bình thôi. Sivir cảm giác của tôi là hôm trước Hoan Phong đánh cũng ổn. Sivir tiếp tục spam Sivir được dưới cho Hoan Phong nhé anh em nhé. Con này là con trong giao tranh có sát thương. Chỉ là tôi cần phải xem nhiều xem là cái khả năng đi đường con Sivir nó như thế nào ấy. Còn đường trên thì để xem The Sai pick cái gì là Ban Seju. Ban Seju tức là tính đánh Gangplank à? Bên này ban Yumi. Sivir tôi cũng chưa biết là đi cặp với con nào cho nó hiệu quả ấy. Con này phải theo dõi thêm một thời gian nữa. Ban Alistar để tránh con Alistar counter Sivir. Đối với con Sivir thì nó không sợ những hỗ trợ mở vì nó có cái E. Nhưng con Alistar nó đặc biệt ở chỗ là nó counter Sivir, ở chỗ là nó quy đúp thì con Sivir E không được. Con Sivir không có kích E để né quy đúp con Alistar được. Bên này ban Kennen với cả Yumi, ok lấy Nautilus, lấy thêm một công cụ mở cho On. Và đội hình này thì cần The Sai có thêm sát thương đường trên. Phải là con tướng sát thương không được đánh tanh thôi anh em nhé. Bên này thì pick Tam Ken đến với Afe cùng với top. Top bây giờ cũng cần top tanh vào giao tranh này. Brom à? Đánh Brom đi bot à? Không phải Tam Ken à? Đánh Brom. Brom cùng với cái gì đây? Gangplank cho Sanji, không đánh tanh mà đánh Gangplank. Đánh triple threat như vậy mà đánh xuống cánh dưới là con Gangplank có thể bị đai chết đường trên đấy nhá. Để xem The Sai lấy cái gì để đi với Gangplank đây. Rumble đi Gangplank kéo counter pick. Gwen đi với Gangplank không đánh kiểu pick dị nữa rồi đánh Gwen anh em ơi. Con Gwen này vẫn có thể đánh thắng Gangplank được và nó có thể hình thành một cánh để lẻ cho bên phía Weibo đấy nhá. Đây là một đội hình mà Weibo Gaming có thể dồn lên cánh trên cho The Sai được, với con Gwen này carry được anh em ơi. Ok, vào game xem là triển khai như thế nào nào. Cấp 1 sang invest và cắm được con mắt ở tại bùa đỏ của Sọp. Để xem xử lý vòng rừng anh em nhé. So, we were talking about the fact that they wouldn't be using dashes, and so they picked immobile carries, right? But taking the ghost for the extra kiting potential. This is interesting. I've heard a lot of discussions. Obviously, ghost got kind of pushed out. Có cần phải cho tí in game to lên hay cái gì không các bạn? Game này tầm 20 phút nên là phân tích không mất nhiều thời gian đâu. Để xem là đi đường xử lý như thế nào. Đội hình triple tele này anh em này. Bên này hai cái tốc hành là dị vãi. Bên này có cái tốc hành của Afe và tốc hành của Victor.
OMG know they're not gonna have too much pressure Bên này on bot có lane. dịch chuyển They don't 3 really cái. expect too much pressure overall early. They are playing to be a strong Áp lực đi đường kind bên of phía team team 1 fight. không nhiều nhá. On the other side of Weibo, we see Huang Feng's gone for the TP. So similar thought process as in Cấp 1 được sang nâng I quy don't à? expect us to do a ton of fighting in lane. Yeah. But Sanji cấp 1 chấp nhận go mất in a máu different để direction in terms cấu of rỉa what you luôn ạ. look to get out of it, right? And Con quen cầm I con said quen cầm I Kinoran thì expect nó vẫn sống fighting. nữa. Apparently the Gangplank some of không the qua choices được con aren't quen đâu anh em really ơi. in line with how they're actually gonna play Rừng it ăn at từ the dưới lên hết, levels. vòng rừng đầu ăn từ dưới lên hết. Going on. Và con Aphê khởi đầu rất là tự This is tin where với I lưỡi think we're hái talking cùng about, với right? bình máu ạ. I know we've been on the patch Hai cái for tốc a hành while, để but tránh one chiêu of cuối the CV things cũng that hay the hay. server is something that's, you know, resurging Tính ra hai cái tốc hành để đánh với But CV why cũng in ổn this đấy anh em ạ. situation do you feel like they felt Đánh cái tốc hành con quen nữa. Is it just the wave clear? Is it the new addition to like the bouncing of the ricochet? What is the goal? She has a really strong scaling AD carry now. Very effective in late Shop stages tính of đánh the vòng game. rừng dị à? The movement speed buff to the shy is very nice. Thấy Gangplank đánh láo lên ganh luôn này. I feel like you Quên này pick có it Gangplank because bỏ you thì know thương the Vương thì lane's tội gonna này. be too punishing. Like into Phalios, it's pretty fine. You get to the point where you just clear the wave. It's not something like Clister Draven. Rồi Shop đánh ở đây là giúp Sai qua được một cái giai đoạn rất là khó khăn rồi. Không có Shop cover bắt quay này là bị đai chết hoặc là bị con Gangplank nó đì nhá. Đánh đây là sống rồi, Gangplank hết bình rồi anh em. Nó bắn quy một hồi, khi nó ran hồi máu lại là con Gangplank hết mana đi về à. Và tôi không chắc là cái thế này Gangplank có thủy kiếm không đấy nha. Còn đây kia đứng chắc là ăn cua rồi. Shop bị chậm vòng rừng vì phải cắm mắt cho Sai. Nhưng mà cũng không chậm hơn bao nhiêu cả. Mất cua trên về ăn chim. Sai sống rồi đấy anh em. Kèo này Gangplank hết mana rồi, không pop được nữa rồi. Đây, kèo top này ok rồi. Kèo này đánh đến 6 tự động con quen nó win rồi. Mid cũng ok này, mid Angel đi đường không thua lính này. Chủ động dịch chuyển với con Talia này nó cũng tạo ra mấy wave level 6 ramming được. Bot thì landing thua một chút nhưng mà chấp nhận thôi anh em ạ. Bot cái kèo này landing thế này thì chấp nhận thôi. CV mang tele mà, lấy đâu mà win lane. Thua tầm một wave cũng chấp nhận được vậy. Trời ơi, kèo các bạn thấy không ạ? Con Gangplank đánh ở đây là đủ thủy kiếm rồi nhưng mà cái căn bản là nó không đi được con quen này đâu. Con quen nó hồi máu lại khi nó ran, con Gangplank bốc hoài không đủ đam ấy. Bây giờ đứng lại đánh con quen là con Poppy nó đấm chết rồi. Vòng rừng đầu thì Shop không có cua. Nhưng vòng rừng 2 thì xem như thế nào nào. Bot bên kia nó rảnh nó ra ăn cả cua ạ, vãi. Vòng rừng đầu Shop không có cua nhưng mà Aki thực ra cũng chỉ có 24 CS. Bot ok, bot Hoan Phâng mặc dù cái quay nhìn nó vậy thôi nhưng mà có dịch chuyển nên chẳng vấn đề gì cả. Top về vẫn có thủy kiếm nhưng mà Sai thì có thêm giày nhẫn cùng với tái sử dụng. Ok luôn anh em ơi. Mắt cắm tốt rồi này. Mắt cắm tốt phát hiện ra súp rừng đối phương di chuyển ở vòng rừng 2 rồi này anh em này. Shop xử lý vòng rừng 2 như thế nào thôi. Shop xong rừng 2 cánh dưới rồi. This will give him a bit of extra power to be able to contest the bot wave. You can see now Weibo are feeling confident. They know they carry has control of bot, or at least can match Abel. And we see On moving into the river with his team to try and set up some plays. No confidence to necessarily start it up. Kèo này Gangplank đánh không dễ đâu anh em ạ. Mất nửa cây như thế level 6 quen tốc hành lên là nhiều khi tốc biến chạy không nổi nữa. Rất nguy hiểm cho Gangplank của Sanji đấy nhá. Về thì cái Gangplank rén quá về luôn ạ. Cái bot này thua lane. Con CV này vẫn là con tướng đi đường yếu anh em nhá. Bây giờ thì tôi confirm với các bạn là con tướng này đi đường yếu. Nó thua đường Aphê là thấy yếu rồi. Shop chấp nhận bỏ rồng đầu lên rừng trên khai thác vòng rừng 2 của Aki này. Vòng rừng 2 thì bị một cái là chỉ có cóc thôi. Vòng rừng 2 thì nó chỉ có một con cóc bởi vì con sói, con Viego này ăn khá là trễ. Và vì cái áp lực của con Viego xuống cánh dưới để ăn rồng thế nên là cánh trên con Gangplank đang mù. Con Gangplank này đang thực sự rất mù.
potential to be between these two junglers so far. There's been more skirmishing in the top lane, which we Tính ra con CVN nó farm hàm hò nó cũng được tầm 55 CS 60 anh em ơi. Thế tính ra lệch cũng chỉ lệch tầm một wave anh em ạ. Mà có CVN này nó defend được. Thế nên chắc là không bắt giáp trụ đâu ha. Top bắt đầu lệch CS rồi này. Tiền huề nhau à. Nói chung cánh trên đổi cánh dưới thôi. Thế trận này có thể sẽ bị phá vỡ ở tại sứ giả nhá. Hoàn Phong bắt đầu bung mana ra đẩy nốt cái wave sau đó lên sứ giả. AF về rồi này. AF về đi ra với 64 CS. Cặp bot Weibo thì quyết định là reset wave và farm nốt wave sau. Sáu đang ở phía sau nhưng Sáu đi qua tầm nhìn đấy nhá. À, cái wave lỡ cỡ quá Hoàn Phong ơi. Còn 3 con Sa nhìn hơi lỡ cỡ này. Đứng lại quăng thêm EQ nữa rồi về. Tính ra tầm 8 phút đầu thi farm chả làm gì anh em ạ. But I need to see the execution, and against Hwan Phong would be a nice little notch to the belt, but I think this bottom lane is going to be so important to win this first game of the sai bung chiêu cuối luôn ạ. Trời, đau. Trời. Rồi nha, 4 đứa Weibo đang lên rồi nha. Tí nữa ganh quanh ngủ anh em ạ. Có thêm tí đam là chết gangplank hoặc lấy flash rồi. Nhưng mà gangplank này không giết được nó là mất sứ giả anh em ơi. Chắc là bỏ sứ giả rồi. Cánh trên mất một chiêu cuối của Gwen. Không giết được người. Trừ khi sọp tung chiêu cuối hay sau đó KS được nha. Nhưng mà con Nautilus, nhà con Brom nó không để tiếp cận đâu nha. Ôi sọp tung chiêu cuối lọt khe nữa. Thôi bỏ anh em ơi. Bỏ anh em ơi. Bỏ một rồng một sứ giả nhá. Bỏ một rồng một sứ giả với con CVN này. Vừa rồi là một lợi thế rất là lớn về lính cho LvedSci nhưng mà bị mất chiêu cuối nên là cũng không đai trụ được chết nữa. Và đấy mà đai chết được con gangplank đường trên là con sứ giả cũng ngon luôn. Mà tiếc là chưa đủ đam. Nói chung là high risk high reward thôi anh em ạ. Pha đấy như kiểu đánh liều ấy. Liều ăn được thì ăn cả mà mất thì thôi mất hết. Vừa không có mạng vừa mất sứ giả. Thôi nhịn. Để xem con sứ giả này thì con Virgo nó làm gì anh em ơi. Xem full như này mới hiểu thế trận là tại sao nó bị mất rồng với mất sứ giả ấy. Bù lại được một giáp trụ đường dưới cho Hoàn Phong. Thế nên Weibo vẫn đang hơn tiền nhé. Và kéo top CS lệch tương đối nhiều, tầm 2 way hơn. Ui con xe hang rồi, con xe em ơi. Khổ thật đấy. Con mắt cắm ra phát hiện ra AK đứng trên rồi. AK kiểu thấy LvedSci đang đánh hổ báo tính lên canh chết để thả sứ giả nhưng mà fail rồi. Con mắt khám khá tốt. Tầm nhìn đối phương đã tập trung cánh trên hơi nhiều. 10 phút đầu thì Weibo hơn được tầm 600 tiền. Bên kia gọi sứ giả thì không ăn được đường nào, không ăn được cái lane nào cả. Thực ra đội bên phía của OMG là đội hình mà về late cũng mạnh. Thế nên chắc là OMG đánh cũng không vội lắm đâu. Họ tính farm hòa như này thật đấy. Họ tính farm hòa và đánh mấy mục tiêu lớn nữa. Đánh đúng như LCK luôn. Sao tranh thủ đá được bãi chim. Thế trận Du ngủ thật sự. Du ngủ một hồi Victor với cả AF vẫn có đam nhưng mà chống chịu tuyến trước có vẻ không ổn lắm nhá.
Yep, so not gonna use it. Sứ giả này cũng chỉ 2 giáp trụ thôi à, Does không mean hơn được. that they'll be able to get some gold for Abel, but does come at the cost of keeping that mid lane tower in a more comfortable position. Weibo ăn được một giáp trụ ở mid với một giáp trụ ở bot. Con sứ giả này ăn được tổng cộng là 3 giáp trụ ở bot. Thế tính ra bên phía của OMG hơn được đúng một lớp giáp trụ dạo đi đường. Mà hơn một giáp trụ đấy thì lại farm thua. Weibo can't fight this. Tay này đánh luôn à? Mày ô từ từ. Oh no! Aki over the wall as well. Dragon goes Thì đốt. on. The ignite is perfect. Sao không đi kế bên con Brom cho nó hộ vệ vào? Weibo get the dragon, and they are on the board with first blood. Ủa? Đúng không? Con Brom này còn hộ vệ không các bạn nhỉ? Hình như mất rồi à? Con mà. Còn Nguyên. Còn Nguyên cái hộ vệ này anh em này. Sọp đã ngắt chiêu cuối luôn mà. Ngắt chiêu cuối nó ủi vai luôn, nó còn đứng bấm B về nữa cơ. Nó còn đứng để bấm B về nữa cơ. Nó ủi E vào xong rồi con Nautilus flash lên. Ui thanh niên còn trừng phạt hồi máu nữa. Thế còn trừng phạt ăn rồng thì để đâu bro? Qua đây hộ vệ cho. Lại còn đánh hạt thông sang bên này nữa. Trận bé đủ thế. And they are on the board with first blood. And there's no way OMG could fight this because sao tương chuẩn thì liên quan gì? Cái hộ vệ đó là cái siêu mà. Bought Ludens, TP'd in, and look at the AD carries as well. Yes, Abel got that influx of gold, but he never got to spend it. So as a result, you had full mythic on Huang Fong, full mythic on Angel. Cream wasn't there with his. Mất cả rồng lẫn cả mạng trên công đầu luôn ạ. No right to do, and so Weibo they call them out and they steal the dragon away and they get a kill. Really nice for them. And it means, you know, we're talking about how Weibo. Lấy flash Victor cái, lấy flash Victor cái. Lại chân bé đuổi Angel rồi. Tính ra đầu trận chỉ mất một rồng thôi. Con rồng 2 vừa giờ đánh được ấy. Đấy bên kia tính đánh là đánh luôn đấy. Cơ sở để ăn rồng 2 là không có nhá. What the fuck, replay what? What? Going back to live. Next focus going to be on that second herald, and I said earlier, Mazel, how replay cái gì đấy? It was that OMG take that mid tier 1. That is often where second herald is used, is in the mid lane. So I really feel like they need to set up for this. Huang Fong is there with the Kraken, and they have this Nautilus. So replay phần này à? Does manage to ult out, but the dragon gets stolen. That ignite is there to finish him off. And the only real constellation prize is at least is to support. Oh, vừa rồi Abel mất cái trục thanh tẩy làm gì? À, nhầm mất cái tốc hành làm gì đấy? Đợt xa có mất tốc hành rồi kìa. Nice spike, honestly, in those early fights. If you use a locket effectively, especially against things like a Victor, if you can, you know, either block the damage from his initial ultimate cast, if you can block Aki from getting a reset when he goes in for an ult, could be a lot of value in that. À, con Talia xuống ép phong linh với cả ép tốc hành. Angel xuống ép. Ok, Angel xuống ép. Even when it's a champion without a dash, he still has a dash. Still right? Dash. Oh no. Question for you though. Something I was curious in that last replay. Maybe it's too far to call back to, but SOFIP started a back in the game chậm vãi. Game đánh chậm thật sự anh em ạ. Do you have any idea? I thought it was really interesting. Maybe this isn't the time to look at it. I'm going to be honest, I don't specifically know. Yeah, really interesting. I mean, just like in the middle of the fight, you get to see like a millisecond of a back start. But anyways, we're back to this one. Speaking of back, and On is roaming up into the mid lane with Huang Fong as they, you know, have moved to the mid lane now. Game đánh như FCK anh em ạ. So many pings onto this Rift Herald pit right now from both teams. OMG, first ones into the pit at least. This is the pivotal point. This is such a big objective to play for. Các bạn để ý đến thời điểm hiện tại này. Con CV bắt đầu đẩy ra mid hơn CS Cafe rồi này anh em này. Con CV bắt đầu đẩy ra mid, Hoan Phong bắt đầu ra mid, nó bắt đầu hack farm. Nó bắt đầu hack farm anh em ạ. Sau 15 phút mua nước mắt này. Right now they have control of the river area. And they do have Shanchi has just picked up the Triforce, but he is heading down to the bot lane and does not have TP. This could well just be a 4v4. Weibo take mid prio and then start to rotate over. CV ra mid bắt đầu được nhiều farm xung quanh cái lane mid này rồi. Gwen đường dưới đẩy lẻ hơn trụ à? Không hơn Gangplank thôi. Chưa bên nào có trụ cả. Vẫn là con Talia anh em nhé. Phan này sao đánh vội thế nhờ?
try to get across the wall, but they can't do it. Just Cái chiêu cuối của con Talia hơi sớm rồi. to block away a little bit. They are bringing the Shy up all the way from bottom lane. Weaver's wall across the way to block Aki. Chiêu cuối này là ăn không kịp con sứ giả. Mất sứ giả luôn mà. Oh, Aki steals it. Weibo go for the re-engage though. This is a big chaos storm doing some work from Cream as well. And Abel's the one that picks up the kill. Onto the board is OMG, and they get the Rift Herald. And now they can just head mid, slam it down. Bear in mind, Poppy. Con Talia là một con cái góc rất là mạnh và mấy mục tiêu như vậy ăn rất là dễ nếu mà xuống chiêu cuối hợp lý. Mất một mạng. Đó là của thiên trả địa. Vừa ăn được một mạng một rồng xong tự nhiên trả lại luôn. Mạng chiến công đầu để thằng sub ăn, xong đến lúc mất mạng thì thằng AD bên kia ăn nữa vãi. Đánh cái này mà anh em bảo đi chung cái thế giới người ta cười thôi. Gangplank ăn trụ bot luôn rồi kìa, trụ một toàn bản đồ đứng dưới luôn ạ. Thua gần 2.000 tiền. Thua hơn 2.000 tiền rồi anh em ơi. Linh hồn giống gió nữa. Phế. Con rồng này ôm gì người ta bỏ chắc nó cũng chả sao luôn đó. Look at the unraveled earth when it's thrown down. It just covers the whole choke. It's so frustrating. And you know, I think OMG are happy. I think they. Nó bỏ rồng luôn thật đấy. Chả mất cái gì. Sương sương gác 2.000 tiền tí HP đó, 3 đồ sớm. This is everything they want, and I just want to see them keep pushing this momentum forward in this one. So a little bit of point. We'll look at this replay really quick, and I'll bring it up after. But it's a nice move from. Nó có sứ giả này mà gỡ được một trụ là ngon rồi. Để mất cái trụ boss xong không ăn sứ giả cánh trên nữa. Lỗi chưa? Thực cái CV nó chỉ chẳng nó defend thì đánh thủ thoải mái. Nếu mà đội hình này mà muốn câu giờ thì cứ câu thôi anh em. Tôi cảm giác đội hình OMG không mở được ấy. Không chết. And this is the point where Gwen really spikes now. You know, I talked about how her E refund is a lot lower earlier. It spikes when you He's playing with fire, Shanji. He's gonna use the cannon barrage. Does he get the outplay? This is the most intense little fight at 19 minutes in I've seen. I love it, but both of them actually back away. So lấy sương cái lát à? Lấy sương cái lát cái thiếu đốt. Cái tốc biến. Gwen really spikes. Your E is now maxed, which means you get 65% cooldown refund if you auto target after using its C. Cái này là ngon rồi. Thực ra Gangplank không thu tiền được sai đâu. Con Gangplank nhìn nó farm thế này nó không thu tiền đâu anh em ạ. Kéo AP từ mid xuống luôn à. Abel, go away. This is solo kill territory down here, okay? Rồi sao giết? So both backing off a little bit. The Shy getting hit by the barrels there. Abel we spotted out by SOFM trying to get a back off, and SOFM, that's something I want to bring up is the mất cái tốc hành với tốc biến. Mỗi bên đổ một cái như thế thì tốc biến tất nhiên là hồi lâu hơn rồi. Proactivity, but more so focus on the farming. Whereas you know in last series it was game đánh chậm vãi, 20 phút 2 mạng. Đúng là game có CV khác. Team was really set on making plays happen, making gangs happen. That hasn't been as apparent here, and it has been a bit more about these neutrals waiting for them. Để xem cái tốc hành hồi lại thì được sai solo kill được không anh em nhé. Này có CV farm màu đỏ anh em thấy không? Có CV nó hack farm mắc nhanh luôn. Nó farm hết bùa đỏ, bãi chim, bãi sói, farm hết rồi. Tầm thời điểm này là 6 bắt đầu đứng CS rồi đấy. Có CV này các bạn. Có CV đi thu đường giờ 20 phút 240 CS. Điêu. Từ thời điểm nó đẩy ra mid lúc nào nhỉ? Đi bot farm đã ghê rồi. Lúc nó đẩy ra mid là 14 phút đúng 140 CS này anh em này. 6 phút sau nó nhảy lên 100 CS đấy anh em ạ. Đúng 20 phút 6 phút sau nó nhảy lên thêm 100 CS nữa. Má nhường farm ác ạ. Nhường farm hơi ảo luôn á. 6 phút farm 100 CS anh em ạ. Thường thì 6 phút được 70 CS là ngon rồi.
Hack ra thêm 30 CS ở hai cánh nữa. Rồi anh Plank đi rồi này. Sao mấy bạn Abaron được? Kèo này anh Plank đứng dưới trụ mà farm lính thôi anh em ơi. Các bạn anh Plank đứng dưới trụ farm lính thì con quen cũng đâu làm được gì đâu. Đánh khô máu làm gì? Quen nó cắt bể đầu. Mất trụ bot luôn. Cánh đầy lẻ này có con quen này khỏe, CHIểN mid farm bá cháy. I don't think he's gonna like build mana immune. Sao lại bán nước mắt? I think he was just buying it for the mana. I think that was the reason. You don't normally see mana immune. Sao CHIểN bán nước mắt rồi các bạn? AD now. So I guess he just wanted some extra mana. It's a bit 15 phút ông mua nước mắt xong rồi ông tích số cho đã, xong ông bán đi ông mua BF. Talia has a ton of wave clear. It's very hard to make things happen when SFM is making a play on the other side of the map. Game một đúng chậm, thả là cắt 2 lan nó chẳng có bao nhiêu ấy. Bây giờ đánh rồng 3 thì bên kia chắc nó lại bỏ. Đội hình Victor phê 2 đồ thì cũng ngon nhưng mà chưa tối ưu ấy. Thích thì farm 3 đồ cũng được. Tầm thời điểm này anh Plank chưa có flash, quen nó full spell hết rồi. Nếu mà team fight cú này mất Baron, team fight cú này ẩu mất Baron chắc. Tầm anh Plank 2 đồ như này thì cũng có đam nhưng mà so với quen đâu hơn được gì đâu. CV 3 đồ, CV 2 đồ rưỡi. Đây con Virgo này nó mất chiêu cuối rồi anh em ạ. Virgo mất chiêu cuối anh Plank mất flash này. Con rồng này cảm giác không ăn được thì bỏ đi OMG. Tốc trước được một tí máu. Mà Weibo cái thế này, một cái thế mà Weibo muốn bỏ là họ bỏ một phát họ ăn trụ mid luôn đấy nhờ. Mà muốn đánh rồi Weibo muốn đánh rồi anh em ơi. Weibo đã muốn team fight rồi. Hay quá nhờ chiêu cuối anh rồi. Ôi chiêu cuối anh rồi bị con Brom nó chặn mất cái E rồi. Hay sao ơi. Chiêu cuối con Talia bị con Brom chặn rồi anh em ạ. Nhưng mà lấy cái E con Brom là thấy CHIểN em thoải mái. Bên này rớt Baron nổi không? Súng này ăn Baron còn lâu mới đi, lâu mới kịp anh em ạ. Ăn kịp tôi cùi. Nó phải là thăng hoa luân cùng với cả súng thiên lý. Nè, có chết hết không? Có chết hết không? Góc này có chết hết không? Không bao giờ kịp. Nó phải là súng thiên lý cùng với cái thăng hoa luân anh em ạ. Một cái súng thiên lý nó bắn liên tục. Cái on đi đâu đây on? Wait, what? What are you doing? Took something out of this situation. It wasn't just a scenario where you're losing the dragon for nothing. Tiếng on tốc biến mở à? Something out of this situation. It wasn't just a scenario móc chúng tốc biến ra, móc chúng tốc biến ra xong bị Trừng Anh giết anh em. In trouble here, the cannon barrage in back into the gravity field. Just goes down, another one for OMG. Ngài làm gì đấy ngài? Ngài làm gì ngài chưa dừng ngài chết đấy ngài? They got mid and top tower because OMG went towards the Baron, but now SFM has to be careful. Maybe OMG does. They're setting up. They're setting up for the shy. The shy actually backs away there. SFM. Mất cái flash nữa. They're pinging. They're pinging. Vẫn ép à, vẫn ép à. Sau còn chiêu cuối nha. Ông móc chúng xong ông flash ra. Ôi móc chúng con Brom. Rồi sai cắt chiêu cuối kìa. Trời, what the fuck was that? And he just eviscerates Aki. Snip, snip goes your life. There's Moonlight Vigil on the side from Abel. OMG trying to get SOFM. They do get a trade. Ui đang một quen rác thế. Cái súng này ăn mới nhanh này anh em này, cái súng này ăn mới ngon này. Súng này teamfight thì cũng phải không mạnh lắm nhưng mà ăn Baron thì mắc nhanh, DPS nó rất cao. DPS nó cao nhất trong tất cả dạng súng rồi. Một chiêu cuối lần một trúng rồi. Trời má lùa một phát chiêu cuối lần 3 trúng 2 thằng. So much damage with the needleworks and he just eviscerates Aki. Snip, snip goes your life. There's Moonlight Vigil on the side from Abel. OMG trying to get SOFM. They do. Chưa mất Baron thì mất người rồi này. Bit of an overextension for Weibo Gaming, even if the Shy was working on it.
Man, this Gwen is disgusting, by the way. Bên kia nó chấp nhận bỏ rồng đấy, rồng gió phế quá. With Gwen is the damage on her ultimate was actually the base and the AP ratio, I believe. Game này không phải là game mà bên phía Weibo Gaming họ đánh lên cánh trên hay cánh dưới gì cả anh em ạ. Họ pick đội hình farm hòa bên kia luôn á. Sọp nó cũng không di chuyển một cách rõ ràng là đánh lên cánh trên hay cánh dưới. Nhưng mà đa phần của sọp là đánh lên cánh trên nhiều hơn. Thế nên nếu mà có thời gian này có vòng rừng thì sọp sẽ đánh vòng rừng từ dưới lên cho được sai nhiều hơn. Chỉ là Poppy với Gwen thì thực ra kịch bản con gangplank thì nó không đa dạng được lắm. Và kèo này nó không lệch tới cái mức mà sọp sẽ đai trụ được cái gangplank này. Đi đường LdoC tự xử lý kỹ năng cá nhân tự hơn so với con gangplank thôi. Sọc cover cho đỡ bị con Viego nó ganh thôi. Nói chung vẫn là một chiến thuật cho LdoC đánh con Gwen, đánh carry, sau đó thì nuôi LdoC một chút. Sivir vô cực rồi anh em ơi. Bỏ mẹ Sivir farm 300 CS hơn rồi. Farm vượt thời gian chóng sụp CS rồi. Những cái team mà không có áp lực đi đường đánh với Weibo Gaming để cái thế này diễn ra gặp khó chắc chắn luôn. Những cái team mà thích du ngủ như OMG này. Những cái team này mà đánh kiểu du ngủ như này gặp Weibo đúng kiểu thả hổ về rừng anh em. Đánh đúng SUNING 2.0 luôn. Có Sivir đi đường thọt vãi cả thọt. Ra bit farm vượt thời gian 70 CS. 25 phút cầm vô cực. Có Poppy của sọp nó dừng farm bao lâu rồi anh em nhớ không? Từ 26 phút nhá, hiện tại là bao nhiêu phút đấy nhở? 26 phút à? Tôi nhớ nó 125 CS từ 20 phút rồi. Tôi không nhớ nó dừng farm từ khi nào ấy. Nó farm rất ít luôn á. 17 phút 130 này, 100 này. Nó chính là 10 phút nó farm được tầm 30 CS à. 20 phút là 118 anh em nhé. Farm lên 130 mấy à? 20 CS sau khoảng chừng 7-8 phút gì đấy. 20 CS sau khoảng chừng 7-8 phút gì đấy. 20 CS thực ra nó chỉ là 5 bãi quái rừng thôi. Nó farm rất ít mà thực ra những cái chỉ số như này ấy là những chỉ số nó phá mắt nhiều hả? Chứ nó không farm rừng mấy đâu. Nhường hết farm cho Hoàn Phân rồi. Thua một cấp độ so với rừng đối phương. Về căn bản bây giờ rừng nó đã không ảnh hưởng đến trừng phạt nữa rồi thì khi mà level từ rừng nó đã không ảnh hưởng đến đồ trừng phạt nữa, thì cảm giác là lối chơi này càng hiệu quả. Tiền không có thua, bị lỗi mấy pha chết on với ở chết sọp nhưng mà đánh rồng không? Sivir về Tele ra đánh luôn. Sivir 16 rồi. Con Sivir này level 16 bằng level LdoC, hơn level Angel, hơn level Sanji Cream. Có Sivir này anh em này. Sivir chúa. Chiến thuật này là chiến thuật đánh cánh trên, sau đó thì nhường tài nguyên cánh dưới. Giữa trận. Thành ra hai cánh đều khỏe, chỉ có sọp thọt thôi. LdoC đã cắt góc này thì thôi đấy. Nó cắt một lúc hai carry luôn anh em ạ. Ngoài đánh áp lực quá. Con quen góc nghiêng luôn là con quen rất là nguy hiểm. Bởi vì có thể cắt dọc một đường nhiều carry. OMG lose positioning because of the shy. He forces them out. Xin linh hồn rồng dễ dàng luôn. The extra movement speed, 10% movement speed permanently for everyone on Weibo is pretty massive, but the burst of một thùng chí mạng 600 đam mà đau. Can make such a large difference. And now OMG once again they move over to Baron to threaten it. Bên kia đánh Baron là đánh luôn đó, không sợ đâu nha. Một quen mũ phù thủy rồi ạ. It's good that OMG actually turned Sivir hack farm 80 CS rồi. A little bit here as Weibo definitely come out on top with that one, even if the goal discrepancy hasn't moved that much. Đúng cái chiến thuật này mà gặp cặp bot bên nào mà đánh không áp lực một chút, không kể cả gặp những cặp bot áp lực như kiểu là Jackie Love các thứ, tôi vẫn cảm giác là một hồi Hoàn Phân nó vẫn đánh lại ngang với Jackie giữa trận được, bởi vì nó được nhường farm rất là ghê. Give them to my AD carry, and that's the thing you do on Seven. Mặc dù đi đường nhìn thua trông thấy mình bị đai chết luôn đấy nha. Nó phản những cái thế mà bị đai chết liên tục luôn đó.
Đánh một hồi vẫn có thể có đồ, vẫn farm ok. Nhưng mà điều kiện cần là cánh trên phải hold được nha. Cánh trên The Side với Sọp với cả Angel đừng có chân bé đù nhá. Như game này Hoan Phân cánh trên đang có một cái cánh trên quen 200 Talia đánh thủ với Victor, bên kia chả có áp lực gì cả, bên kia căn bản là Victor canh quanh chả có áp lực đi đường nào cả. Thế là nó free farm, nó farm sắp vượt CS trăm thời gian rồi. Farm CS vượt 160 thời gian thì đồ nó mang ra còn xanh bằng mấy đứa 2 mạng 3 mạng. Ui thôi xong Baron luôn rồi đấy. Chưa cuối hất dừng kia ra là ngon luôn này, hất mid luôn à. Ui xin có Baron xin cái nhẹ. Khó chịu chưa? Thích thì đánh luôn này, thích thì đánh luôn này. Nó sai lùa kìa. Phi, con quen này. Con quen linh hồn rồng gió kìa. Con quen linh hồn rồng gió nó là cái gì anh em? 2000 năm à? Ban đầu tính rút. Thực ra pha này rút là rất lời, pha này rút là cực kỳ lời. Nhưng mà không biết thằng nào nhìn ra cái thế rồi phải đánh được. Cái thế này cái thế đánh được thật anh em ạ, bởi vì Gangplank vừa mất cái R xong. Gangplank vừa mất cái R xong bên kia đang dần lên cái góc này, đúng là cái góc con quen nó tạt bên phía cánh phải đây này, đúng kiểu xếp hàng luôn. Quen linh hồn rồng gió nó bật R nó chạy kìa anh em kìa. Tôi tưởng cái tốc hành hóa ra là cái R anh em ạ. Trồ nó chạy kìa, cái tốc độ di chuyển bao nhiêu đây anh em? Lướt nó cắt kìa. Ui nó lùa phát rồi. That is Shanji flashing onto Angel, but he'll be smited to death by SOFM. Thanh cái RCV nó dí. Prematurely it feels like at this point. Thanh cái RCV nó dí chạy không nổi anh em ạ. Bên này vừa hết hai cái tốc hành nữa. Vừa xong hai cái tốc hành nữa. Đấy đánh với Weibo cứ farm hồi gặp cái đội hình nó nuôi rùa xong nó PK nhìn thôi thấy chịu rồi. Khi mà The Side không tự nhiên lăn ra chết ở level 3. Khi mà Angel không chân bé đù xong rồi sọp ra cua chết. Mọi chuyện đều đơn giản. Boss Hoan Phân với cả On đúng kiểu gặp Thúy Phi luôn. Cặp bên kia cứ đẩy đường lên xong mình farm hòa. Hết máu về tele ra farm tiếp. Dễ thật sự. Chiến thuật này không dễ để khắc chế đâu anh em ạ. Một là bạn phải đánh về late hay hơn họ. Hai là bạn phải đánh early khủng khiếp lắm mới có thể vượt qua được cái khả năng đi đường của họ nhá. Được các chiến thuật này có thể tự nhiên dùng dần lâu dùng dài được đấy anh em. Nào sang game 2 nào. Game 2 chúng ta có cái gì đấy ạ? Bên này tiếp tục ban Jerry, Samira với cả Silas tiếp. Bên này ban Thalia của Angel rồi. Ban bắt buộc phải ban Thalia rồi. Ban Kalista với Gna. Bên này first được con Afe, xong đó bên này lấy Poppy Sivir luôn. Poppy Sivir thẳng mặt luôn. Một con tướng farm đầu trận, sau đó thì kiểm soát team fight với cả kiểm soát mục tiêu bằng R. Check đam game 1. Đam game 1 đây anh em nhé. Đam game 1 The Side với 20.000 sát thương. Sọp 3.000, Aki 2.300. Sọp có ít đam cả Cambrom. CV 4.900, Afe 4.900. Game nhạt vãi đái, game đánh đúng một pha teamfight Baron xong win. Mục tiêu là bên phía Weibo khăn từ hết. Vì con Talia nó khép góc xong rồi bên kia đâu ra được đâu. Bên kia kiểu đúng kiểu ra đến nơi là mất mục tiêu, ra nơi mất mục tiêu. Đấy là điểm mạnh con Talia anh em nhé. Đó điểm mạnh con Talia nó là như vậy. Nhìn cái biểu đồ tiền đúng kiểu nhìn cái biểu đồ nhìn cái kiểu những cái kiểu biểu đồ về đam với biểu đồ tiền anh em này. Tí một bên này giữa trận vét đường tí sứ giả ha. Mất hết rồng ha, tự nhiên Baron rùng. Ẻn mẹ 5.900 tiền đây luôn. Đi biểu đồ nhìn kỳ quá. Bên này lấy Poppy Sivir luôn. Một con chấp nhận bỏ farm, một con thì farm ghê vãi cả đái, mấy bãi sói, bãi chim chắc nó farm một combo là hết. Bên này lấy Alistar tiếp, lấy Alistar để counter pick con Sivir anh em nhá. Con Alistar là con cần phải pick để mà lấy áp lực đi đường. Bây giờ Angel lấy Ari. Đọc nhanh cấm chọn xem nào. Pick Ari thay Talia. Không có được hiệu quả như Talia đâu nha. Con Talia hiện tại là một hot pick. Ở VCS tôi nghĩ là cũng nên pick con này đánh dần đi là vừa, vì nó chiêu cuối khó chịu quá. Bỏ mẹ nó chiêu cuối nó khép góc vô học vãi. Game trước lấy Comprom để khắc chế con Talia, nhưng các bạn thấy Comprom khắc chế Talia đấu nổi, không nổi. Comprom là con tướng không có áp lực đi đường và nó này còn không khắc chế được Talia. Dựng cái E lên để chặn cái chiêu cuối con Talia, đổi một cái E của Comprom lấy
R con Thalia cũng là một cái đổi mà lấy một kỹ năng thông thường để mà đổi lên một chiêu cuối. Nhưng thực ra con Braum mà dừng cái E để mà chặn cái chiêu cuối Thalia xong vào teamfight không có E để chặn đam AD bên kia là cũng mù à. Con Braum hết cái E chắc nó cũng phế. Bên này ban Gangplank Seizu tiếp tục pick Gwen à. Bên này ban Ragat pick Gwen rồi, không cho pick Gwen nữa. Bây giờ lấy sub cho On này, Nautilus tiếp thôi. Rakan à. Nautilus Rakan đều được hết. Lấy Rakan để mở chung với Ari. Rakan hay là Nautilus trong trường hợp này đều ok cả anh em ạ. Tôi nghĩ là con Nautilus nó ok hơn bởi vì nó tanh trâu hơn con Rakan. Con Rakan thì được cái là tốc độ mở nó nhanh hơn, bất ngờ hơn. Mở chung với Ari thì Nautilus cũng ok, đẩy chu cuối vào sau đó thì Ari vào hôn gió. Mà chắc là Nautilus sợ đi đường thua Alistar hay gì á. Kennen cho Sanji à? Sanji game một đánh Gangplank thua kèo nặng. Thua chất tướng này cũng không hơn được kèo, đúng rồi. Lại Victor. Lại nuôi rùa Victor à anh em? Đồ sai pick cái gì đấy ạ? Đánh với Kennen đường trên thì ban Gwen. Đánh với con Kennen đường trên thì lấy dây. Ô con dây thì giờ chắc chỉ có đờ sai chịu đánh thôi chứ chả ai chịu đánh rồi anh em ạ. Đến rớt kiểu boy on charm dây rồi nó cũng dùng có một lần rồi. Đội hình này cần đam tuyến trên với cả giữ nhịp đầu trận. Thực ra theo lý thuyết ấy, đội hình này lắp con On vào là đẹp này. Tức là sẽ có một cái hyper carry tuyến sau, có một chống chịu tuyến trước để mở giao tranh chung với Poppy và sau đó thì con Ari make play, nhưng mà nó bị một cái là con này đi đường yếu quá. Con Jin với con Aphê đi đường nó defend được chứ con CV đầu trận sợ hơi yếu. Thế là thường là dùng cánh trên nó chủ động một chút để cho Hoan Phân đường dưới đánh chấp nhận thủ hòa. Cánh trên mạnh để mà giữ nhịp giữa trận cho Hoan Phân nó farm. Đây là một chiến thuật chung của Weibo đánh từ thời Suning đến bây giờ vẫn đang vận hành ngon, vẫn đang dùng được. Không phải được sai không chuyện đánh ngon, nó cần một con chủ động hơn đấy anh em ạ. Họ cần một con chủ động cánh trên hơn một chút để mà giữ thế trận đầu trận cho nó đỡ bị snowball. Những con như Jay hay là những con như Ari nó sẽ giữ nhịp trận lại cho con CV farm. Mà đánh kéo tầm 20 phút con CV farm tầm 201 220 CS là thấy win rồi. Là thấy dễ rồi. Nào để xem xử lý landing nào. I'm not sure. I would think that OMG, well, both sides would want to set the pace a bit more. I think that, you know, OMG struggled to, but Weibo just didn't Để need xem to. có I xâm think lăng it rừng is hay các OMG phòng that rừng đầu wanted tiên to đặc biệt attention, gì không? and the jungler's trying to make things happen more frequently. Gặp mắt à? See, I mean, speaking of making things happen, it's So already fine. how? All right. So they're actually bringing On up here, and Aki. Có trận đồ làm gì đấy nhở? They're also bringing Shanji over, but he'll take a trade. Bỏ mẹ Kennen solo với giai cấp 1 Shy sao solo early ta? on that level 1, but Aki, Con giai tăng he's tốc just pha, fighting over trường the kiếm 3 chicken bình máu. nuggies. I don't think he knows Đổi that he máu has này his là own. hơi Ủa? And it appears we Rồi have con chim to nào ăn rồi? split, but Aki used the smite, so Aki got the big one. Con chân đồ này mất smite rồi anh em ạ. So Aki's close to 2, but close to 2 means nothing until you are 2. Aki trying to do his best, but now SFM is the one with smite. So Aki wants to hit level 2 of the little Krug and then try and fight this. I don't think I've he doesn't get seen level this. 2. Level 2 được không? Yeah, I don't think I've seen this ever. At some extent, where both junglers just kind of follow each other around. It'll be a thumbs up from Aki after he had to burn the. What are you flash doing, down. bro? Weibo came and we're collapsing. Dùng cái tốc biến để cướp một bãi chim có đáng không bro? Except the junglers on opposite teams, and you can see the thought process, right? Invade. Cộng một get điểm the sáng level tạo 2 nhá. from the Krugs, and then you can just beat SOFM up. But unfortunately, Vút kích Shy này khỏi moves team nhá anh em first. nhé. Understandably, he's on his side of the map, and then Aki has to flash away. So not much of a payoff. For Má that Grim đi situation, đường to be nó honest, kẻ but I Angel muốn respect the attempt. ngáo mẹ rồi. Angel playing with fire in the mid Áp lane. lực quá bro, từ từ thôi bro. Pretty heavily by Cream. We'll see SOFM finally finishing his red side. Cho Angel thở với What kind bro. of revenge he's gonna be looking Không for cái quả vào out giúp on the rừng map đấy of thì Shanji. The Sai cũng là mất cái thế đường Looks trên, penetrating cái này nó into bắt đầu the nó sky. hơi khó We chịu see rồi. pings from SOFM to mid lane and Cream. Not Mày expecting a đẩy ping. cao, mày đẩy Does have cao, flash dừng mày ngáo giờ. available. We'll have to burn it, but he Mày burned too early. Cream! đánh tay He's thôi. gonna go down first. Blood for Angel and Weibo Gaming. Oh, double headbutt pulverized in bot lane though. Abel has the caliber to put some damage back, but it's just a trade, and that is a huge Cái turnaround. gì nữa ta, đánh cái gì nữa ta? Angel cấp độ 3 hình như là Angel cấp độ 3 hình như là nâng 2 quy một đứt à?
Not expecting. 2 quy một đứt hả anh em? Không thấy hôn gió gì hết. Does have flash available. We'll have to burn it, but he burned it too early. 2 quy một đứt rồi. He's gonna go down first. Blood for Angel and Weibo Gaming. Oh, double headbutt pulverized in bot lane though. Ồ, quả W bị khấu né nhẹ thế nhở. Has the caliber to put some damage back, but it's just Ô, con bò ăn một hit từ trụ anh em ơi. Con bò bị trụ bắn một phát anh em ạ. Thốn liền. Hết dám combo rồi anh em ơi. Có E à? Từ trên cái này thôi được sai chắc phải về rồi, về tay lên lại rồi. Cái nén Harat thốn quá. And he's gonna have to recall a bit further away, or you're just gonna get flash queued. And I will say, looking at this top lane is really interesting, but I want to go back to the mid lane conversation because it has been a lot of, Có quả trứng công đầu ngon rồi, Poppy này bị cướp con chim to đầu trận nhưng mà con tròn đầu mất cái flash thế hết áp lực mẹ rồi. Không có một tí áp lực nào cả. Để xem sao xử lý vòng rừng đầu nào. Sẽ nhanh một chút anh em nhé. Trận đầu mất flash xuống anh thật hả bạn? Không, xuống cam mắt thôi. Rén con chân đầu này đâu có dám ganh đâu. Đi ganh không có flash nhiều khi chết ngược tội đồ ấy. Sau về farm tiếp. Nữa. Bỏ mẹ Victor này có bị hôn gió. Mày búa vào cái đầu mày, đẩy cao không có mắt. Kêu dừng mày sang đây mà cướp. To set up that play in that situation when Victor doesn't have his. So really nice regang coming out from Weibo, and now a pretty tầm nhìn có cánh dưới, đứng trên cánh dưới không sống được nữa. Cái tốc biến này còn khoảng chừng gần 3 phút mới hồi đấy nhá. 3 phút này tí ra đơn nó tiếp. Gotta still think a little bit about the top lane though and see hopefully if the team fighting aspect. Victor vẫn đang đi Angel vãi cả đi luôn á. Nó đi đường nó áp lực xong rồi bị cái đẩy cao, bị ganh không ai cover được. Yeah, I think now Weibo know that Cream is in an uncomfortable spot. He still doesn't have his ultimate, and not ultimate flash, and Angel has his level 6, so you have control of mid, and you can lean that pressure. Giai này hơi low mana rồi. That is kind of the play pattern I expect Weibo to go for, but you can honestly just gank Cream again. Dòng đầu thì chưa ăn được nhưng mà sứ giả đầu thì sao nhở? Golden move here to help secure the Kuche con bò lên trên luôn ạ. Nice. Obviously, if Weibo try and set up for the Herald in a minute 40, you will see them. But ultimately, still in a bit of a pain point, and this wave mid is pushing out, so Cream's gonna have to walk up once again. SFM is mid. They are just dogpiling. This is so mean. Maybe On's flash this time is the one they go for. Don't step up, Cream. Just don't do it. You don't gotta do it. Don't need. Ôi, Hoa sao sáng không thấy à? So or on right there in the bush. Now they do because Cold War. But it was almost another turnaround gank on the Cream. Won't be so this time around as Aki moving down to this bottom lane. SOVM just con rồng này bên phía của OMG muốn đánh à? Đánh vì cái bot nó đẩy cao, cái này đánh thoải mái. Rồi. Feels like his team just left him or like goes to the dragon and Cream stays mid. Mấy thằng kia đang bỏ đi ăn rồng anh em ạ. 0-3-0, and OMG get the dragon, but it's first dragon. It's not. Đánh rằng là cũng thua đường dưới, cũng mất rồng nhưng mà gỡ được 3 mạng đường giữa cũng ngon. SFM has done a fantastic job. Không, ngày hôm nay cái chiến thuật này là chiến thuật dùng chung đấy anh em nhé. Chiến thuật là pick những con tướng đi đường cho đỡ sai đường trên. Pick một con tướng nhường farm cho sọp. Con tướng mà nhường farm được cho Hoang Phâng á. Thì cái Poppy này ngon nhất rồi. Mid mà Angel có Talia nó là perfect. Cái team com game trước là cái team com là perfect của cái chiến thuật này rồi. Đứng trên đỡ sai tự chơi thì con quen có thể make play từ trước được rất là ngon nhưng mà con dây thì không nhá. Con dây là một lựa chọn tình thế khi mà đối đầu với con Kennen tay dài thôi. Chứ thực ra nó không phải là một con giữ thế trận tốt hay là một con team fight mạnh nhất cho đội hình này nữa. Đội hình này cần một con trước lao vào tốt hơn cho đỡ sai. What can you do when the wave is pushed out? Like ngoài con quen thì có con Na nữa. Con Na nó là con mà vừa đi đường ngon mà vừa team fight ngon nữa.
This is Con the dây này problem. team It's fight like, không ngon okay, lắm. I'm happy to throw some flame towards Cream for this. Con Victor đi đâu đây? Oh no! Okay, it's not gonna be. He's fine, but you know, I'm happy to throw some flame towards Cream, but this Cái time chiến thuật này hôm nay phía Weibo đánh dùng chung cho cái nguyên cặp này luôn. Vì cảm giác là họ đánh giá bên phía của OMG đi đường không mạnh. The enemy jungler shows up, there is so little you can do. You need your team to bail you out. Nên chiến thuật này vận hành cảm giác là cực kỳ suôn sẻ. Bot thì không chết là được. Bot không chết mà 9 phút mới mất một lớp giáp trụ. Còn chưa mất nữa cơ. Sivir còn Hoan Phong thậm chí còn đi đường còn tiết kiệm cả Tele nữa này. Quả tiết kiệm Tele này nhiều khi Tele lên top đánh sứ giả một quả bất ngờ cũng không biết đâu một lần. Rồi có Victor bị con Ari nó giết 3 mạng. Giờ chôn chân ở mid luôn. Mất hết tầm nhìn cánh trên, mất cả blue. And as a result, you permanently have mid on first move now. Yeah, Aki's looking. They'll know he's doing this, Like right? they even literally take the saw him charge. walk over it. Yeah, goodbye. Có Sivir Tele top không nhờ? Okay, Có Sivir Tele đánh luôn không nhờ? Xin mai hồi máu. Mê. Mất tầm nhìn cánh trên là do có Victor đấy các bạn. Nó chết 3 xác thì chả lấy đâu ra tầm nhìn cánh trên cả. Có Shadow lên cánh trên ăn sứ giả trên tầm nhìn không chết, mất sứ giả luôn ạ. Gặp đúng cái team Trần Mê Đủ đánh cái chiến thuật này thôi rồi. Vận hành chiến thuật này đúng dễ luôn. It's just fantastic play. I've got to be honest, it's fantastic play, and I love, you know, if you take over the Trận đầu này cướp dừng quả level 1 nó hơi có vấn đề rồi. Okay, you play towards bot. Well, đấy cái tình huống mất sứ giả này thôi. Nguyên cơ early ăn được một con rồng. You're gonna win. You play towards top. Well, làm sao mà stop được bên phía Weibo nó farm con Sivir được. được. You're gonna win, and Cream just can't move, and so we see this play obviously not spot on the vision. But even so, this is the hard thing. Is Aki's like, oh, I can just walk in here. I can go for the Herald. I guess maybe assumed that the top was on the Wow, reply trí hả? Yeah, no information. But the problem is like you go for a play like this because Còn Victor nó cứ bấm bê về nó tele ra hoài. But Cream is not a champion at this point of the game, and SFM times it perfectly, uses that control ward in places to get the vision, slams into the charm. Nothing you can do. But now we're seeing a fight here. Aki wants to make something. Kéo tốt con Kennen đánh cái đây là thua lane rồi. Đấy là chất tướng con dây nó hơn rồi. Đầu trận con dây bắn cầu sống không đau lắm, nhưng mà nó có đồ nó bắn con Kennen chịu đấu nổi. Chỉ có đang con dây tăng lên chống chịu con Kennen đâu tăng lên đâu. Đi đường mà con dây nó lúc nó bắn ra 2 quả cầu sấm là thấy mất máu thua lane luôn rồi. I'm glad at least OMG are being proactive. Like I'd hate that they just stop trying to do things, but it's still. Victor với Kennen không tí áp được đi đường rồi. Có mỗi Ganafe pick up được đi đường với con Alista thì con Alista với Ganafe này đi được có 10 mấy CS, ăn được có một lớp giáp trụ, ăn được một rồng nữa, không bỏ bàng gì cả. Nó tình huống cướp được một Aki nó sang nó cắm mắt ở bãi chim, sau nó về là ngon luôn rồi. Sao nó chạy vào vòng nó cướp rừng nó không để lại mắt, xong rồi bị Poppy ganh level 3 nữa. Chuối phi thật sự. Top có sứ giả Sivir Tele xuống bot nó farm luôn. Không bận tâm Tele lên top nữa. Cái gì đấy ta? Sao lại đánh cú này nhờ? And there you go on the mid lane, back onto Cream, and he's just gonna die. Ơi sao tỉnh thế, sao không chu cuối luôn à? Ơi tôi tưởng phải chu cuối giết con Victor chứ không cần luôn anh em ạ. Ủa Q2 nổ là ngon rồi. Ồ thế là lấy chu cuối con bò đấy à? Con bò tung chu cuối defend trụ mid nhưng mà con Rakan làm gì dưới ta? Cái chiến thuật này không cần Sivir có mạng rồi anh em ạ, tất nhiên có được càng tốt nhưng mà dướn quá. Right, they try and force when there's just two members and OMG able to respond. The fact that Abel didn't even have to burn flash, so Sivir thua 20 CS nhưng mà vẫn ok. Hồi ra mid nó farm hơn anh em đừng bất ngờ. So they just clearly see him and they're like, oh, we can go for him. He has Gale Force and Flash, right? This play just, you know, if không you có đam really anh em ạ. wanted to, you could have disengaged. Con Rakan mang kiệt sức không có tí đam nào luôn. Con Sivir thời điểm này nó chẳng hack đâu ra đam cả. Then you see the mid lane, Cream's obviously trying to lean over to help, but that just results in him being caught out. Herald there as well means they get mid tower so rồi low. Victor này biết đường lên giày thủy ngân đúng không? Không, phải lên đồ thần thoại sớm, không có giày thủy ngân anh em ạ. Đi luôn cái trụ mid.
gonna go down pretty soon. They're trying to get the final plate. Yeah, it'll be first tower and all the plates for the mid lane and Weibo Gaming. Landing với đội hình này của Weibo mà thua 4.000 tiền thôi đánh đấm gì nữa. 4,000 now. We're gonna replay that mid lane. Oh, he died again. I didn't even realize it. Wow. They capitalized on his flash play for like the 5th time. It feels like That's the sad. Không có tốc biến, không có gì để chạy hết á. He died before. He bit his flash. and Mất trụ now mid luôn ạ. And Mẹ, không được chơi điện tử anh em ơi. No flash, and I feel like this is rough. Đúng rồi, kéo ra can ra mid ngon hơn là đánh ở cánh dưới. Con CV đằng nào nó thọt rồi cho nó farm ở dưới bot thôi. Con Rakan ra mid ngon hơn, hoặc ra lên đường trên cho con dây xanh ngon hơn. Mà On là một đứa nhìn cái khả năng ra cánh trên nó hơi bị dở ấy. Thôi đội hình này lắp socket và đánh ngon hơn anh em ơi. Đánh dạng Suning 2.0 cái này cho socket đánh ngon hơn đấy. Well, that only goes so far. He's 0-5 at this point, Mazel. He has to take some personal responsibility, I should feel. Yeah. And look on the other side. Angel 402 with the 8-stack Dark Seal. This Ahri is a monster. This Poppy is going to feel immortal. And OMG, not feeling good about this one when they already 1-0 down in the series. Abel might get caught here on the side, but he's able to. Bây giờ chưa gì đội hình này đã hơn 3k tiền rồi thì PK thoải mái thôi. Trouble. Cole getting engaged on Aki, has to flash. Cái hình ảnh bên sao đấy? He's trying to use the subjugate. Abel gets one kill in, but now he's left all by himself as the keeper knocks his support out of there, and Angel gets the kill on to Abel. Aki này không lát. Hay. Angel, oh, who's gonna get his Hòn Phong? And that's even more dub. Đội hình này chứng ngỡ sức mạnh thực ra chưa phải là một ngon lắm để mà team fight đâu, nhưng mà cái chân bé đủ quá. Too strong at this point. There's no conceivable way. Con Rip biết kẻ đi mid 050 already. Cúng sương 15 phút 5 mạng như chạy KPI. This is where the lane gets a bit more difficult for the cannon. We saw early Shanti was winning. Có giai đường trên đánh hòa với con Kennen rồi này. Đây là pha tôi hay nói này. Con Rakan nên làm những pha như thế này. Khi mà con CV đã có đồ, nó có thể tự farm đường dưới một cách thoải mái rồi. Thì lên đường trên tìm kiếm cơ hội cho DeSci ăn mạng. Tiện kiểm soát sứ giả luôn này. Còn Afe chết mất cả trụ bot luôn ạ. Bỏ mẹ CV đam to thế. Rồi về mua đồ Tele ra mid luôn này. Bên kia chắc là bỏ sứ giả ha. Victor này đánh được sứ giả không? CV phải đóng đồ 2 Tele ra mid luôn này. Ngon rồi đấy. 16 phút 31 giây, con CV 150 CS anh em nhé. Hiện tại vẫn đang thua khoảng chừng 25 CS, 26 CS. 26 CS nha. 17 phút đi đường bị thua mấy chục CS luôn. Để xem xong cái quê lính này Hoan Phương nó làm gì này. Mất sứ giả rồi ra làm cái gì nữa, mất trụ mid ra sứ giả làm sao. Đấy, Hoan Phương và farm bùa đỏ các anh em thấy không? Sau con bùa đỏ nó ra đón quay sau này. Xong quay sau nó sẽ vào bãi sói. Các bạn cứ nhìn bản đồ nhỏ xem Hoan Phương làm gì nhé. Trụ top này Angel đánh áp lực quá, ăn được luôn. Ê, mày lằng nhằng lằng nhằng. Bạn nhìn CV làm gì kìa anh em kìa. Có CV chạy vào bãi bùa xanh tìm bùa xanh cái gì đâu. Đừng cứ farm xong quay mid nó di chuyển nó kiếm bãi nó farm tiếp ấy. Bắt đầu nó hack farm cho bạn xem. Đồ này nó clear nhanh lắm, bật W lên clear một phát một à. Tele bọc đầu đánh luôn ạ. Cái này chưa kịp farm đã bắt đánh nhau rồi. Ôi hôn gió xin rồi. Solo kill cho DeSci. Má đánh ảo chỉnh quá anh em ơi. Hoan Phong bảo để 40 farm đã. Cái này là tử thủ à? Hoan Phong để tao farm đã. They might go for it. It's only Cold alive. They might take a tower. I think they take a tower and back away. No way they go for it. No way. There's no minions. There's no minions. There's no minions. Yeah, and this to the tower too. So you know it helps in that case as the defense comes Hoan Phong bảo cái này nó không có trong kịch bản, cái này nó hơi sai kịch bản anh em ơi. Đánh chậm lại tí cho tao farm tí đã. The entire time he got to watch his top laner die. But they get an inhib tower as well, which
I mean, sorry, not in Nexus Tower, which makes it very scary. Like, you could easily just have someone rush Quả mid di then. chuyển But I đánh love this play. ác They nhờ. see the window to go for this flank from Angel. The charm doesn't connect, but you have an Ari. As long as you start getting some kills, you're gonna have the chase down. Angel dashes away here, but then starts to get the resets coming in. The damage is there. Cream dies once again, and look, resets for Angel. They just obliterate OMG, and they even go further. You know, they have the Herald in pocket. Why not kill Shanji too? They managed to take the cannon out. Then they push further. Giao tranh đúng kiểu một chiều. It feels like Weibo time. It's kind of like we saw in game 1. As soon as Chưa gì tầm 19 phút 2 đồ lớn hết rồi anh em ạ. They just go for it. Carry Weibo tầm này 2 đồ lớn hết rồi. 39.000 tiền đó là tầm phút 20. Là thấy hư cấu. 20 phút mà một team là cầm 39.000 tiền, nó hư cấu quá. 2 đồ lớn lại còn thêm cái gì nữa ấy. 2 đồ lớn thêm sách trồn 22 sách của Angel kìa. Giày cũng đã giày 2 đàng hoàng hết rồi. Đánh này là ao trình rồi, đánh này là ao đồ nặng lắm rồi. Con bò được combo là cái gì đây? Ngáo à? Trời, Sọp đã còn bật W block ác luôn ạ. Sọp bị stun trên chút cuối được rồi. 4 đánh 5. Thiếu Angel nha. Gonna do a decent amount of damage, but OMG. Oh, that was so close to getting Shanji down. It's just that poke and prod the whole time. Angel in top lane pushing down the tier 2 tower. Yeah, bear in mind, that's with Angel not there, and they still were going to win that fight. The gold advantage is massive, but Angel is the person who's strongest right now. 22 stacks on the Medjais, 3 items. Cream has just a Ludens. Cream has just a Ludens. Còn cuộc sống đấy chúng nó đi rồi, nhưng mà không sao. Angel vẫn lời cái trụ đường trên. The side free trụ bot luôn. Đánh đây thì ý đồ chiến thuật nó đã được thực thi một cách gọi là ngoài mong đợi rồi anh em ạ. Dominate quá. Chiến thuật này nó vẫn bị điểm yếu giống ngày xưa của Weibo thôi anh em ơi. Giống như cái đợt Suning thôi. Là cánh trên mà chốc một cái là không hold được thế trận là thua luôn. Bởi vì đường nào cái đường dưới nó cũng thua hết rồi. Đường dưới là auto thu đường anh em nhé. Nhưng mà Hoan Phân không bao giờ lết nó phế đâu, bởi vì nó sẽ được nhiều farm rồi. Hai đầu sớm quá, ăn Baron free. OMG gonna be late, and actually, if they end up running over here, they might just turn on to them afterwards. Baron is secured by Weibo. On was looking for the engage on the side. Nó có hai yếu tố, một là Hoan Phân với cả On thủ đường được đến khi nào, và cánh trên Weibo đầu trận đánh ra làm sao. Meta này cứ cấm Kalista đi là thấy dễ thở rồi. Sẽ có những đội tuyển cả chấp đánh Raven một thứ thì hơi nguy hiểm một chút. Phản công, Angel tay lên phản công. Ôi đen thế. Con Kennen vừa vào một cái nhỏ thực sự. Mẹ, con Kennen vào đẹp. Con Kennen vào đẹp dã man. Ui, nó vào, nó stun nguyên cái team này luôn, 4 đứa luôn á. Nó stun nguyên 4 đứa luôn á. Mất hết flash rồi này. Big slice. He also gets keepers verdict out of there, and he has to watch from the sky as the rest of his team is taken through. It's Cream, it's Abel, but not for much longer, and there ain't no Abel today. Weibo Gaming will smash this series, and they'll take a 2-0 victory. Decimation, and the fact that we see SUFM 070 the cannon away, that was a saving grace. That was a moment I was like, maybe không có tác dụng, đều có tác dụng gì cả. Yeeted out of the Fit như chạy KPI. Man, crushing series. Game 1 was slow and thoughtful. Game 2 was annihilate Cream. Điểm yếu của chiến thuật này là mất rồng. Điểm yếu của chiến thuật này là mất rồng anh em ạ. Đánh cái chiến thuật này early mất rồng nhiều lắm. Nhưng mà hay cái là mất rồng rồi lại khai thác được mấy cái mạng con Victor ảo. Cái tình huống bỏ rồng đầu là ăn được con Victor đường giữa thêm một mạng nữa. Cực kỳ hay ấy nha. Này con rồng này bỏ rồi anh em này, cái bot thua lane quá, cái bot này chắc chắn thua lane rồi. Tôi không biết là gặp mấy ông đi lane khác kiểu như là Jackie Gala hay là Viper thứ thì như thế nào.
Con CV này thủ lane đến đâu. Chứ gặp Able với cả Cole là thấy là chuối free rồi. No! Bỏ con rồng này ăn được một mạng này luôn anh em ơi. Xong thế nào lùi lùi lên cánh trên cắm mắt trước, sau đó ăn được cả con Trundle với con sứ giả. Quá ngon. Đội hình này là cạnh tranh sứ giả được, nhưng mà có thể là bị thua ở chỗ là bot nó round lên sớm hơn là mất sứ giả nha. Có thể mất rồng, mất sứ giả, bỏ hết, nói chung là bỏ rồng gaming trở lại. Trở lại với chiến thuật bỏ rồng gaming. Meta này được cái là có con CV là đánh thủ đường dưới ngon quá. Không biết là Hoàn Phân tập con CV này đến đâu, nhưng mà hôm nay đánh là ổn, hôm trước đánh cũng ok. Họ cặp này thì mình chỉ nhận định đến đây thôi, mình cũng chưa xem, nhưng mà khi xem thì thấy họ đánh cái chiến thuật nó cũng khá là giống Suning ngày xưa. Hy vọng là với chiến thuật này thì phong độ tuyển thủ nó đáp ứng để họ thực thi nó một cách đầu xuôi đuôi lọt, trơn tru nhất. Từ giờ đến cuối mùa hòm hòm kéo được vài trận win nữa là thấy cũng lọt top để đánh playoff rồi. Hiện tại là top 5 anh em nhé. Tuần sau thì Weibo còn phải đụng với cả LGD, ngon luôn. LGD là chuối free luôn. Còn mỗi Jin Đông là team phải lo lắng thôi, chứ còn FunPlus với cả Liên thì chắc là đánh đúng thì cũng không thua được. Đó, tuần sau nhẹ nhẹ như này thì thấy kiểu gì cũng lên được tầm 9 điểm. 9 điểm thì Văn Tùng lời được tròn 500. Không biết đâu một lần đâu rate kèo này cao cao tí, không biết đâu anh em. Nhiều khi 2-1 á. Ok, phân tích đến đây thôi anh em nhé.